Hello mọi người ha, đã đến với kênh đi ghi cùng Xét. Thì hôm nay Xét sẽ đi đánh gọi là Vương Chiến Lee Silver. Thì hôm nay thì Vương Chiến Lee Silver thì đa số gặp rất là nhiều đối thủ mạnh, tại vì là bắt đầu từ S9 cho đến S17 nên đâm ra là rất nhiều cao thủ là trong này, và Xét là nằm trong S15 nên là cái lượng bet của các bạn từ S9 cho đến S13, S14 là phải nói là khá là cao, tại thời gian nó ra cũng khá là dài nên là đâm ra là thật bet nhiều hơn rồi các xem hồi trước. Mình sẽ đến với trận đấu đầu tiên, đó chính là giữa bên Xét sẽ có cho mình là Leomon, Fairy và Turi, còn bên bạn VATH từ S11 sẽ có cho mình là Leomon, Taimon và QB. Thì giữa các bạn thì sẽ có cho mình là Lemon 27k và Taimon 50k và QB là 73k. Thì mình sẽ vào xem trận đấu luôn. Rồi thì giữa tốc hai bên thì Xét cao hơn nên đã được quyền đánh trước. Thì giữa hai bet thì Lemon và Lemon thì chỉ nói là lay và lay, chỉ là bên nào giảm lộ được thì bên đó sẽ giành chiến thắng nhiều hơn, lợi thế nhiều hơn. Đấy, đa số là về được giảm lộ. Phải nói là Lemon là một trong những bet phải nói là đi solo khá là ức chế, và mình cũng xin nói luôn là Lemon sau này kết hợp với Taimon sẽ lên ra được Chaomon là bé tư chấm 15, phải nói là một trong những số bet tăng khó chịu nhất. Đi solo 1-1 con rất là khó chịu. Vâng, thì giữa Lemon và Taimon thì Lemon đấm thì Taimon là một trong những số bet kỹ năng như thuộc về chịu lượng nên đâm ra Taimon hơn Lemon khá là nhiều lực chiến nên cũng không sao, thế thôi là chuyện quá bình thường. Chúng ta sẽ quay lại Fairy 54k lực chiến. Rồi, giảm công từ chiêu nộ từ Diamond ha. Một bút máu phải nói là Fairy mà đây Vương Chiến thì phải nói là một trong những bet solo khá là trâu bò, và phải nói là khả năng chế độ mà anh ấy bút máu rất là ghê gớm. Phải nói là chị ấy chứ không phải là anh ấy nữa. Anh ấy chị ấy cầm cái trong trống quay thì đánh mất máu rồi lại bút thì lại đầy cây. Đây xem này các bạn, bút máu chắc cũng gần đây á chứ không đầy đâu. Vâng, phải nói là gần đây, phải là một lần bút thì 99k gặp 99 thì là nằm tầm khoảng 200k. Phải nói bút một lần là 200k máu, là hơn nửa cây máu của bạn rồi. Và giữa QB là một trong những số bet kỹ khống chế toàn map đam AoE. Thì QB thì đi solo thì phải nói là khá là phế, tại vì đam kỹ năng thì chỉ dành cho đi ải, một là đi ải, hai là đi tem, chứ không thể nào đi solo 1-1. Để đi solo 1-1 thì đa số người ta sẽ chọn những bet sốc đam hoặc là những bet lầy lợi hút máu và có khả năng khống chế cao, thì là người ta sẽ đi những bet đấy, chứ không đi những bet có khả năng là sát thương thấp và cho bò thì rất là hiếm. Phải đi 54k đánh với lại QB 75k. Rồi, phải nói là một cái lượng lực chiến phải nói là khá là chênh lệch rất lớn. Rồi, bút máu thì lại đầy nữa rồi anh ơi. Còn cáo nhà ta QB thì cứ đấy giờ tao gãi nè, đã hết máu thì tao lại bút mày làm gì tao, khổ là bay đó chứ. Các bạn thấy không? Để nói là đam của từ QB cũng khá là đau, nhưng mà bên Harry chúng ta lại là nhà đương kim vô địch về solo 1-1. Nếu mà anh ấy nâng mắt cho mình đấu hồn nè, nâng đồ bet đầy đủ vào những bet solo thì phải nói Harry đi solo khá là bá. Nếu khả năng bút máu anh ấy bút một lần gần đầy cây. Chúng ta sẽ đến trận đấu tiếp theo. Chúng ta sẽ có giữa đội hình của bạn S9 thì sẽ ra cho mình là chim lửa 82k, người máy 82k và Leomon 75k. Thì giữa bên Xét thì sẽ ra đội hình sẽ ra cho mình là Gray 87k và Agen hình như 93k và Aoi là 61k. Thì Xét đoán là vậy, nhớ không nhầm, để mình xem lại. Đúng rồi, Gray 87k
khá là chính xác, phải nói là khá là chính xác. Để mình vào xem trận đấu luôn. Xét đi Lee Seven thì không có quan tâm đến chuyện top tiếp, cái khi chơi vui là chính. Phải nói bếp chim lửa là một trong những số bếp thông dụng được rất là nhiều người ưa chuộng để vào khi khai mở server trong 7 ngày đua top được chiếc. Khi bạn nạp VIP bắt đầu thì sẽ được tặng một con chim lửa 3 sao. Vậy khi mà các bạn mở một server mới thì rất là hiếm bếp tư chất 15. Và chim lửa cho mình là mới nạp VIP 1 sẽ được tặng cho mình là một con bếp tư chất 15 3 sao. Và khi bạn nạp lên VIP 5 sẽ được tặng thêm một 50 mảnh để up lên được 4 sao. Và bạn lên VIP 7, mình nhớ không nhầm là VIP 7. VIP 7 sẽ tặng cho bạn là 100 mảnh hay là đúng rồi, sẽ tặng cho mình 100 mảnh để up lên được 5 sao. Và lên hình như là VIP 10 hoặc là VIP 9 gì đấy là sẽ mua để coi VIP 10, VIP 9 là VIP 9 mình nhớ không rõ thì hình như là VIP 9 hoặc VIP 10 gì là mua được thêm bao nhiêu mảnh nữa để up cho được con chim lửa đen 6 sao. Và đó là một trong những số bet được rất là được ưa chuộng khi để giành đua đầu top server, đầu top server để lấy top agent, để lấy agent top 1 là 4 sao và top 2 sẽ là 3 sao. Thì đó cũng chỉ là phải nói là một con bet huyền thoại, phải nói là một trong những số con bet huyền thoại về khi khai mở server. Và các bạn cũng thấy thì khả năng trừ nộ của Lemon thì khá là ghê gớm, rất là khó chịu và ức chế. Rồi, tiếp theo giữa Seth và bạn ấy bên F9 thì mình cũng không biết cái tên dài rồi, Sandolava gì ấy, thì phải nói là tên dài dòng quá anh ơi. Lemon này phải vậy. Chịu nọ. Giờ thì chờ cái anh cũng chết thôi anh ơi. Phải nói cái này là xét win hơn, các bạn thấy không? Chắc cái này mình nói không nhầm là chỉ tầm còn 50 máu là cao lắm rồi. Vâng, phải nói là lượng máu ấy là thắng một cách là trong găng tấc, cái đó là ngàn cân treo sợi tóc. Mà ai ngờ đó là sợi tóc này chắc làm từ than trị hay là làm từ thép gì đấy, ghê quá. Rồi thì sếp chỉ lựa chọn những trận đấu hay thôi, chứ còn những trận đấu tầm thường thì sếp sẽ không đưa vào. Vâng, với trận đấu là đánh xếp vào lại thì chúng ta sẽ có một trận đấu tiếp theo. Đó chính là bạn Rim bên server 9 sẽ ra cho mình đội hình là Dortmund 6 sao 93k và Black Agumon 84k 6 sao. Và theo đó là một trong những con bet huyền thoại về bet tăng vào khai mở đầu server, đó chính là Legomon, nói là 76k và anh ấy đã up cho mình lên được 7 sao và level 71. Dortmund là level 75. Với tốc hiện tại toàn bộ bao bet của anh ấy là 874. Và đối với đội hình như vậy xét sẽ ra được bet gì cho mình, và xét sẽ ra đội hình như sau. Thì gồm có là Turi 5 sao và Bia 4 sao và Agen 4 sao. Rồi bây giờ mình xin vào trận đấu. Thì giữa tóc thì bên bạn gì đấy bên F9 thì tóc cao hơn thì sẽ được quyền lại đánh trước. Cuộc đối đầu đầu tiên đó chính là giữa Dortmund và Turi. Thì Dortmund này một trong những số bet là mình được nói là đánh giá cao về khả năng là thủ dâm và bóp chim đại pháp của anh ấy. Phải nói là bóp chính giá thì khá là thốt. Các bạn hãy xem anh ấy đánh như thế nào ha. Vâng, chuẩn bị bóp chim đây, bóp chim bể trứng nè. Đấy, thấy các bạn thấy không? Bóp cái này cao quá nên là bóp đầu Turi chứ không phải là bóp chim. Rất bay, nếu mà Turi cao tí nên là bóp bể trứng rồi. Turi thấp quá nên là chỉ là bóp đầu thôi, nắm lỗ tai gọi là cắt tay thỏ. Mày đây gọi là thỏ nên là ta cắt tay thôi chứ mày làm được gì.
Thì với bet số thứ hai có nãy ra trận đó chính là Blood Agumon, và Blood Agumon đã ra trận thì đã cho một nộ, thì Tori về nhà đã lên để nhậu và nhậu rồi. Bet thứ hai từ set ra đó chính là Beermon. Đây, hồi nãy sẽ làm được gì? Hai bet Atika gặp nhau đấm đá đá chọt chọt bên trừ nộ một skill một từ bạn set bên một nộ nữa và đã ra đi. Tiếp theo đó chính là bet huyền thoại, danh sách được đi vào huyền thoại một chọt. Theo cái độ cái nãy phải nói là khá là đẹp, chọt tích này lũng này và chọt đấy, thấy không các bạn, thấy không? Có cả hình chữ thập nữa, tam kỹ năng của nãy là hình chữ thập. Vâng, phải nói là bia phải là một trong những số bet hóa rối khá là ghê gớm, các bạn thấy không? Hồi nãy hóa rối liên tục, nó hóa rối liên tục để cho bên Linh là không phải nói là không có gì để gọi là chống cự được hết. Chống cự là bụng bự nên là tốt nhất đừng nên chống cự anh ơi. Một nộ nữa từ xét này, xét đã giật chiến thắng rồi. Xét vẫn dư ra cho mình là biết Angemon. Chúng ta sẽ vào trận đấu tiếp theo. Không lát nữa mình sẽ sơ lược về trận đấu top 8 luôn, còn lại 8. Vâng, trận đấu thứ 3 mình xem nha. Lần ly thì không có nhiều. Thì chúng ta sẽ có tiếp theo đó chính là bạn Vatication S17, và bạn ấy sẽ ra cho mình bet như sau. David 73k, David level 73 với lực chiến là 90k, và bet thứ hai đó chính là Vichap 6 sao level 73 và lực chiến là 75k, và con bet thứ ba của nãy ra trận đó chính là Desmond 4 sao và level 75. Giữa hết các bet thì giữa David và Vichap đã được nâng lên cho mình là cam 2 và Desmond cho mình được nâng lên là phím 4. Thì bên xét ra sẽ chỉ ra cho mình một đội hình đó chính là chỉ một con David với lực chiến là 107k, và một mình anh ấy sẽ làm được những gì trong trận đấu tiếp theo. Và trận đấu này thì mình sẽ vào xem trận đấu luôn. Rồi, David 103 các bạn có tin không? Cái điều ấy là tất nhiên rồi. Phải nói là đam không thốn luôn, phải nói là David từ bạn gì đấy bên xe bởi nó là không thốn máu, không thốn được máu từ David của xét. Giữa trên lệch lực chiến, trên lệch về sau và trên lệch về đồ thì phải nói là khá là nhiều. Thì giữa bet 90k và chỉ với 4 sao và một bet là 107k và 6 sao thì khả năng về bet thủ mà đã được nâng lên 6 sao thì cái skin bị động nội tại thứ 6 của anh ấy đó chính là miễn giảm sát thương và tăng thủ. Thì cái nội tại đó gia tăng dành cho bet tăng thì phải nói là khá là ổn, như nãy thì solo 11 và đã được nâng lên 6 sao. Và đã kích hoạt được nội tại thêm là Omega của mình là được tăng thêm 15% tỷ lệ thủ nữa. Rồi, giữa cuộc chiến của hai anh chàng lầy lội, một anh là cùng cha khác ông nội, là một anh là ông nội ở cùng mẹ khác bà ngoại. Cuộc chiến của hai nấy. Phải nói là Desmond của set khá là trâu bò và khá là mạnh. Vâng, đã xong 10 hiệp và đã kết thúc thì chiến thắng đã giành về cho set. Và tiếp theo từ bạn gì để bên F17 sẽ ra cho mình là Vichap 6 sao, đấm liên tục hồi cước, đấm liên hồi cước vào, nhưng mà đối với David thì đấm không nghe rồi bạn ơi. Tại vì David của nãy là một trong những số bet khắc chế ATK, bên một nội tại nãy đã khiến cho đối phương mất cho mình hơn nửa cây máu và kèm thêm một đam tay. Vâng, phải nói là David khá là ghê gớm rồi bạn ơi. Nên một nội nữa có chết hay không anh? Chết hay không nào? Vâng, không thể nào dứt điểm được vì cha không thể nào dứt điểm được David. Và thay đổi ở đây không dứt điểm được thì anh ấy đã thay đổi là bằng cái số mệnh của mình là mạng sống của anh ấy đã được lên bàn thờ. Và tiếp theo ra trận bet thứ ba đó chính là Desmond. Desmond có làm được những gì trong ga tắc này không? Tất nhiên là không rồi. Thì Desmond thì không có tuổi, thì chỉ có 40 mấy ca lực chiến hoặc là đó. Hồi nãy mình xem là bao nhiêu ca lực chiến nhỉ? Hình như là 48 ca thì phải. 48k, 48 hay là 68k thôi. Thì thôi kệ nó cái vấn đề đó thì chứ biết là vấn đề chính thức là sẽ đã giành chiến thắng và 103 từ David, 103 từ set. Và sau khi đó là trận đấu kết thúc vòng loại và chúng ta sẽ bắt đầu bước vào top 8. Cái trước thì chúng ta sẽ có bên nhánh 1 sẽ có bạn The Dragon S10 sẽ gặp bạn
Ratchet Talon S13 là bên trận đấu 1, và trận đấu thứ hai đó chính là Karoshirot sẽ gặp Monkey D. Luffy S16, và bên nhánh 2 chúng ta sẽ có là nhánh 2 trận 1 sẽ có Tinh Tinh sẽ gặp Minh Long, Tinh Tinh S10 và Minh Long S11, và trận đấu thứ hai từ bên nhánh 2 sẽ có Akira sẽ gặp S9 và sẽ gặp Z S15. Thì chúng ta sẽ vào bên trận đầu tiên giữa bạn bên nhánh 1 trước, đó chính là The Dragon sẽ gặp Annihilation. Thì nói chung là bắt đầu. Đó là mình quên điểm danh điểm bên coi về bé nha. Rồi cũng sorry mấy bạn đây ha, hơi lỡ rồi cũng mang luôn. Giữa tóc cao hơn thì Annihilation thì khá là mạnh. Vâng, bạn ấy có một phải nói là Agen, skin Agen khá là đẹp, rất là thích, skin khá là đẹp, mình rất thích về điều ấy. Cái thứ hai giữa thì Agen đó chính là Aoi, thì Aoi sẽ làm được gì Agen đâu, có khả năng thì mình nhìn vào trận đấu này thì Agen là 1 trong 3 đó là điều rồi. Có thể là 1 trong 3, mình đoán là vậy. Chứ ra thì chắc là cũng không chắc được vì trận đấu là chúng ta bây giờ mới bắt đầu. Rồi, Agen từ bạn khá là trâu bò, phải nói là trâu, quá trâu rồi anh ơi. Không còn thể gì gọi là trâu hơn nữa. Rồi, một bạo kích và dứt điểm được Awimon. Tiếp theo đó chính là Raymond sẽ ra được những gì? Một nộ sẽ khiến được gì không? Một nộ cũng gần đi được nửa cây máu và cái what the fuck you. Rồi, đó là một nộ kèm theo một tên liệt và 100 kỹ năng, và theo 100 tay thì phải nói là kết liễu được Raymond. Phải nói là đam khá là ghê gớm. Chúng ta sẽ vào xem thử Agamon từ bản Element, đấy là bên S13 là bao nhiêu ca lực chiến và với những gì mà sao nó ghê gớm như vậy. Vâng, Agen của anh ấy là 165k 6 sao, phải nói là ghê chưa mấy bạn? Tầm một con số không tưởng, và bạn bên S10 chúng ta sẽ ra được những gì? Vâng, đó chính là Biemon 82k, Aoi 83k và Doraemon 79k thôi. Một con số phải nói là trên là khá là lớn, nên 1 trong 3 đó là chuyện quá và đương nhiên. Rồi với trận 2 tại bên nhánh 1 thì chúng ta sẽ có Karasinos S10 sẽ ra tặng cho mình là Demon EX 78k, Dia 115k và Agen 114k. Thì bên Monkey D. Luffy sẽ ra được những gì? Với Monkey D. Luffy chắc có lẽ là tối nay anh ấy đã ốp nên đâm ra anh ấy đã nhường trận này. Một là nhường, hai là anh ấy ốp nên là không sắp từ đội hình nên anh ấy là bị loại. Đây, chúng ta không có gì để xem. Thì qua bên nhánh trận đấu thứ hai từ bên nhánh 2. Trận đấu thứ nhất từ bên nhánh 2 đó chính là Tinh Tinh bên S10 sẽ gặp Minh Long S11. Tinh Tinh S10 sẽ ra chặn cho mình là Vemonex 5 sao 108k, Ramon 5 sao 117k và David 115k 5 sao. Thì tất cả vé của anh ấy đều được nâng lên K2 và level max 79, chỉ có một mình Vemonex là level 78. Và là chiến trung bình từ các 3 vé của anh ấy thì tệ nhất cũng phải là từ 100k, thấp nhất đó chính là Vemonex 108k với lượng tốc của anh ấy là 836 điểm. Và bên Minh Long server S11 chúng ta ra được những vé gì? Đó chính là Agen 6 sao 128k, Aoi 7 sao 102k và David 6 sao 113k, tất cả đều được nâng lên cam 2. Vâng, phải nói là level thì Agen sẽ là level 79 và David là level 78, Aoi level 77. Tổng số con ấy là 188k. Chúng ta sẽ vào trận đấu, bắt đầu trận đấu. Trận đấu solo 1-1 giữa hai nhân vật phải nói là khá là đình đám này, thì chúng ta sẽ có Vemonex sẽ được gặp vào Agen. Vâng, đó chính là giữa tóc thì Minh Long cao hơn nên đã được dùng một độ đã khiến được gì không? Không, phải nói là gây được tê liệt cho Tinh S10. Còn ở đấy đầu tiên của anh ấy là một, phải nói là nửa cây máu, và Minh Long chữa chúng ta đã có được hình như là đem ra được level 80, đã cộng được cái điểm thiên phú là cộng được phần trăm máu cho bếp ATK. Vâng, nhưng cũng không thắng này thể nào thắng được Agen từ bạn Minh Long F11 cả. Trận đó thứ hai, bé thứ hai ra từ Tinh đó chính là Gramon Skin. Phải nói là skin Gramon khá là đẹp, anh ấy đã nạp vào cho mình là 1.200.000 để lấy sở hữu được một cái skin Gramon đẹp như thế này. Vâng, phải nói là một nộ kèm theo đó là một đam tay đã dứt điểm được một vết của từ Minh Long.
Và thứ ba đó chính là David sẽ gặp Gramon, sẽ có những diễn biến cuộc chiến như thế nào. Vâng, phải nói là David từ Minh Long cũng vậy, trả đũa chỉ là một cầm tay kìa, đó là một nọ kéo hút máu về cho mình đầy lượng máu và đã dứt điểm được Gramon khá là đẹp từ bên Tinh Tinh S10. Giữa hai lượng bet thì tất nhiên là bet David về bên Minh Long thì đã nâng lên khá là mạnh và ổn hơn bet về Tinh Tinh. Thì trận đấu là chúng ta sẽ đánh về thời gian, vậy là số trận trong 10 trận thì ai ít máu hơn thì người đó sẽ là được về nhà gặp ai nè. Rồi còn người còn máu còn lại thì tiếp tục đi ra xa chưa giành những chiến thắng hay là giúp vô địch gì về để cho bản thân. Thôi lúc xét là một clip khá là dài như thế này thì đâm ra mấy bạn cũng chán, nhưng mà mấy bạn cũng thông cảm tại vì đây là League Server. League Server đây là cái lượng đấu thì khá là dài và lâu tại vì số trận khá là nhiều. Vâng, thì chúng ta sẽ có là bóp vú Long Chảo Thủ từ Minh Long, bóp đi, bóp nào, bóp vú bên một bàn tay đã xuất hiện và đã bóp nát chim từ bạn Tinh Tinh. Tinh Tinh phải nói là với David chương 2 cái này thì anh ấy sẽ làm nhiều hơn, cái này là cởi áo khai chim mà. Và cái đó là chính là roi quyền. Rồi, với 10 hiệp đã kết thúc thì lượng máu của bạn Minh Long S11 nhiều hơn nên là cuộc chiến thắng đã giành về cho Minh Long S11. Bạn Tinh Tinh rất tiếc. Rồi, tôi rất tiếc đâm, phải nói là khá là tiếc. Cái đầm này khá là đẹp đấy, con GR mình thích đấy, rất là đẹp. Và giữa trận đấu thứ hai bên nhóm thứ hai đó chính là Akira S9 sẽ gặp set S15. Thì giữa Akira sẽ ra cho mình là Gramon 6 sao level 73 112k 11k lượt chiến. Và bé thứ hai đó chính là Taimon 69k và 5 sao. Và bé thứ ba đó chính là David 105k 6 sao. Thì chúng ta sẽ là trận đấu bắt đầu diễn biến trận đấu như thế nào. Cuộc đối đầu tiên đó chính là Gramon sẽ gặp David từ set. Với lượng tốc bên bạn Akira cao hơn nên đã được quyền đánh trước và sẽ được một lượt nộ và hút máu về. Vâng, để nói là khiến cũng được gần nửa cây máu từ bạn Akira bên Super F9. Giờ ra thổi lại phải nói là lượng đam thì khá là mạnh, khá là tốt. Rồi, và David đã dứt điểm được Gra và tiếp theo đó chính là Taimon Skin Thiên Thần, phải nói là khá là đẹp đấy. Một bạo kích và dứt điểm được David từ bên set. Tiếp theo đó chính là ra trận bet thứ hai của set, đó chính là Lekit và đã một nội lợi giành chiến thắng về cho mình. Rồi giữa Lekit và David chúng ta sẽ có chuyện đấu diễn biến như thế nào. Nên một đỡ từ bên ấy. Và David thì phải nói là nếu mà đánh như thế này thì bạn thấy chúng ta là chỉ thua về hiệp chứ sẽ không thua về máu. Lên đánh như thế này thì cuộc chiến của chúng ta không biết khi nào là kết thúc. Vì David đã hút máu liên tục và hút máu như thế này thì khi nào anh ấy mới chết đây. Vâng, phải nói là khá là khó chịu và ức chế. Trong trận đấu thì giữa Lekit và David thì Lekit đã lấy được đi nửa cây máu từ bên bạn Akira của David. Và chúng theo chưa ra trận đó chính là Agen. Lên một bạo kích phải nói là lấy máu khá là tốt. Ôi không thể nào tin được, một nộ từ David của bạn Akira đã lấy đi nửa cây máu từ bạn chết rồi. Đi luôn cha, phải nói là đi luôn rồi. Rồi, chiến thắng thuộc về bạn Akira S9. Thì chúng ta sẽ vào trận đấu tiếp theo. Đó là diễn biến thì giữa bên nhánh 1
Thì giữa nhánh 1 thì chúng ta sẽ có bạn Helation đã chiến thắng và bạn Sirius từ bên trận 2 từ bên nhánh 1. Thì chúng ta sẽ bắt đầu từ bên nhánh 1 trước. Helation sẽ ra bếp cho mình tới trận đấu vào đấu top 4, có chính là bạn Lekit 158k, Deadmon 113k và Veemon S 149k. Sẽ gặp đó là từ bếp từ bạn Elation lên gì đấy, mình không rành, từ bạn bên S13. Và đi ra bếp trận thứ 2 của từ bạn Sirius thì ra cho mình là Ground 5 sao 126k và bếp rồng súp vang 111k và David 127k. Vâng, phải nói là cuộc chiến này khá là hay, chúng ta sẽ vào xem trận đấu. Trận đấu đầu tiên đó chính là giữa Ground sẽ gặp Lekit. Và tóc thì từ bạn S13 sẽ được tóc cao hơn để được quyền đánh trước với một lộ đam và Lekit, và càng theo đó một đam tay lại lấy đi là 2/3 cây máu từ bạn Ground. Và một và bên Ground đã cho đủ lại cho mình sẽ là một nộ bên lượng máu. Thì phải nói là Lekit nếu mà đi đam thì anh ấy đã kích hoạt được cái nội tại của mình lên 4 sao của anh ấy, thì phải nói là khá là không ổn. Phải nói là dứt điểm được một cái Ground đã thua. Rồi, đã gây được cái skill kỹ năng chủ động của anh ấy, đã gây được khóa cấm chú từ và rồng súp vang. Và rồi có những gì động một đóng băng. Rồi thêm một điểm nữa là một đam kỹ năng. Bếp thứ 2 đó chính là Deadmon. Cú rộ vào, đạo hỏa nhập ma và thổi trước. Thì đối với những thì Deadmon thì chắc mới lại bóp chim, thì tới đây chắc là gì đây, đi bẻ chân à? Đi bẻ chân à? Vâng, đi bẻ sừng rồng. Thì đó là dấu y chang Na Cha. Đi rút sừng rồng, đoạn này thì Deadmon người ta đi bẻ sừng rồng. Sừng rồng thì bé có sừng nên là đi lột lông, các bạn thấy mấy cọng lông ở trên cái chỗ hay không? Rồi, Deadmon tuổi gì? Đó, nên bẻ sừng nhưng là thất bại rồi anh ơi. Anh bẻ sừng ai thì được, chứ anh bẻ lộn sừng nhà em thì anh vỡ mồm rồi. Đó, cuối cùng thì anh ấy cũng thổi, anh ấy tạo bẻ sừng anh được, anh thổi cho mày chết luôn. Thì biết đã ra đã dứt điểm được Deadmon. Thì Veemon của chúng ta đã nâng lên được 6 sao, đó là khá là đẹp. Không khóa kêu được thì anh ấy có nước là vỡ mồm rồi. Veemon không phá được kêu từ David thì anh ấy vỡ mồm chắc. Một nộ và hút và đi luôn. Rồi, cái này là do anh ấy sắp xếp đội hình của mình đã sai. Nếu anh ấy đưa cho mình Veemon S lên đầu tiên để gặp cho Groundmon, và con bét thứ 2 đó chính là Lekit sẽ gặp cho mình là con bét rồng súp vang, và con bét thứ 3 đó chính là Deadmon sẽ để cho dành gặp cho David, thì anh ấy đã giành chiến thắng. Chỉ cần thay đổi đội hình đó chính là đưa Veemon S lên thì anh ấy đã giành chiến thắng cho mình. Rất tiếc, cái này là rất tiếc cho anh ấy. Trận đấu khá là hấp dẫn và hay, rất thích. Và trận đấu tiếp theo từ bên nhánh 2 đó chính là giữa Minh Long và Akira. Thì Minh Long sẽ ra cho mình đó chính là Vichat 84k, bia 6 sao 115k và Raymond 95k đã được lên 6 sao. Và từ bạn Akira thì sẽ ra cho mình là Lekit 98k 6 sao, Black Agumon 97k 7 sao và bé thứ 3 đó chính là Greymon 86 sao. Thấy lộn quá, 86k lực chiến quá đột quá. Chắc nói tới nói lui liệu mẹ rồi. Rồi chúng ta sẽ vào trận đấu luôn, xem trận đấu như thế nào, diễn biến trận đấu ra sao và kết cuộc ai sẽ là người chiến thắng và ai sẽ là người ra đi, ai sẽ sắp solo về nước. Giữa đầu tiên đó chính là Lekit sẽ gặp Vichat. Thì giữa tóc từ bạn Minh Long thì cao hơn nên tóc thì Minh Long được quyền đánh trước, là một nộ từ Vichat dành lên Lekit thì không tốn bao nhiêu máu cả, 2/3 cái máu từ bên trả đũa lại với một nộ kèm theo đó là một kỹ năng đã gây đóng băng, và kèm theo đó được một đâm tay, đầu tiên là một đâm tay từ bạn Akira. Vâng, 184k máu và kèm theo đó một hiệu ứng đó chính là đóng băng, giảm trị liệu gần dứt điểm được Vichat. Và Vichat thì có khả năng là đây là dứt điểm được bạn Lekit không? Không thể nào được đó, đấy đó chính là được nội tạng thứ tư của mình, đó chính là giảm 80% sát thương. Đó là thú.
Nên là nếu là cái đấy không giảm được 80% sát thương thì có lẽ là kích chúng ta đã lên bàn thờ rồi. Để kích lên con Trăng đi kìm chút bụi rồi. Đó, Dragon sẽ gặp Diamond 7 sao, sẽ gặp 6 sao như thế nào? Cuộc chiến thương tẹt giữa người hề và người máy, chúng ta có những gì? Đó, mình đánh giá rất cao từ bạn Minh Long, đó chính là bây giờ 6 sao con nãy mình nói là thổi đau hút về lượng máu thì mình phải nói là khá là tốt. Với skin một con nãy thì cũng gây được tư lộ. Tiếp theo đó chính là Doraemon từ Akira bé thứ 3. Là Minh Long của chúng ta đã được hồi nộ và tiếp theo là sẽ được những gì anh ơi? Vâng, đã được hóa rối, phải đó là một pha hóa rối khá là thành công. Một pha hóa rối từ bạn Minh Long khá là thành công. Doraemon nộ được những gì không? Dứt điểm được bia không? Không thể nào dứt điểm được bia. Chỉ và mình xin coi lại đó chính là Doraemon của bạn Akira đã có được vũ khí thức tỉnh. Mình thấy khi nãy bạn ấy đã nộ vào bên bia thì bia đã chúng ta đã bị trừ nộ. Và tiếp theo bé thứ 3 của bên Minh Long đã giành chiến thắng, đó chính là giờ đây đã dứt điểm được bạn bên Akira và bên chết. Chiến thắng đã giành về cho Minh Long. Thì trận đấu cuối cùng đó chính là giữa Minh Long S11 sẽ gặp bạn Kelasius bên S10. Trận đấu chúng ta sẽ được bắt đầu như sau. Thì bên Kelasius chúng ta sẽ ra trận đó chính là Gamon 5 sao 98k lực chiến và Doraemon 6 sao là 92k lực chiến và Fairy 117k lực chiến đã nâng lên được cho mình là cam 2 và được nâng lên 7 sao lực chiến là 117k, tốc là 399. Phải nói là nãy chơi con Fairy khá là ghê gớm. Vâng, mình sẽ xin xem vào trận đấu, mình sẽ là hấp dẫn là bạn Fairy, một trong những nhà đương kim vô địch về best solo 11. Thì giữa chúng ta sẽ có cho mình đó chính là Minh Long, đó chính là Garuru 92k mà đã được nâng lên 6 sao và Black Diamond 67k 5 sao và cái thứ ba đó chính là Turi 61k và chỉ 3 sao thôi. Và mình chỉ hy vọng là được trình xem sự xuất hiện từ Fairy trận đầu, nhưng mà nay đã chết Fairy trận cuối nên mình khá là buồn. Mình rất thích xem Fairy đấu 1-1 với sự lầy lội của nãy. Gagamon là một trong những best tăng tư chất 15.5 và dành cho những bạn nông dân chơi bảy khối là khá là dễ lấy. Đó chính là đổi huy chương từ Vương Chiến Server. Vương Chiến Server chứ không phải là Vương Chiến đi Server nha các bạn. Vương Chiến Server có thể đổi được cho mình được mạnh Gamon và tích để chơi. Gamon là một trong những số best tăng, hay nói là mình đánh giá thì thuộc dạng là tầm trung, dành cho những bạn nông dân chơi thì khá là ổn và ok, cũng khá là trâu. Và mình phải nói là mình sẽ thích là Fairy 7 sao anh ấy ra sẽ chị ấy là làm được những việc sự lầy lội vú to vú nhỏ xây trống chị ấy thôi. Đó, bật độ từ Black Diamond, không chỉ nghe về lượng máu của Gagamon cả. Các bạn ha, Gagamon khá là trâu, rất là trâu. Trâu ơi là trâu, phải nói là anh ấy cái gì mình phải nói là trâu như một con chó luôn. Và thì có lẽ là trận đấu chúng ta nên kết thúc tại đây. Doraemon cân luôn cả Tori một lần nữa. Đương kim vô địch của Vương Chiến Liên Server của chúng ta ngày hôm nay xin dừng. Và đó chính là giành top 1 đó chính là Kelasius và top 2 đó chính là Minh Long. Và chúng ta sẽ điểm danh vào số top hạng top 3 như thế nào thì chúng ta sẽ được ra vào bảng xếp hạng sau. Bây giờ thì đánh giá nửa đấu top 1 và top 2 là Kelasius đã giành chiến thắng và lấy về vương miện chức đương kim vô địch Vương Chiến Liên Server về cho anh ấy. Đây là một thành công khá là mạnh mẽ. Chúng ta sẽ cùng điểm danh qua bảng xếp hạng. Và với lịch đấu ngày hôm nay đó chính là Kelasius S10 Server S10 với được thắng là 16 và đã là top 1 và top 2 đó chính là Minh Long S11. Top 3 đó chính là Excellent gì bên S13. Top 4 đó chính là Akira bên S9.
Top 5 là Tinh Tinh F10, và top 6 là Set F15, top 7 là Monkey D. Luffy F16 và Dragon F10 đã giành về thuộc về top 8. Đây đó là điểm danh về một trong những trận đấu diễn biến của ngày hôm nay. Và Vương Chiến Liên Server chúng ta nên kết thúc. Vâng, cảm ơn các bạn đã theo dõi kênh của Digi cùng Set. Rất cảm ơn và mong anh em chia sẻ, like và subscribe hộ kênh dùm cho Set để được cộng đồng game của mình càng ngày càng mạnh. Thì Set xin tạm dừng video tại đây. Rất là cảm ơn anh em nhiều.